Lê Họa dùng khăn giấy lau khô mặt, dặm lại chút phấn. Cho dù mệt mỏi cỡ nào cô cũng không muốn để người khác trông thấy bộ dạng uể oải của mình. Thật ra đây chỉ là một thói quen mà thôi, không phải cố tình khiến người khác nghĩ mình sống tốt. Chỉ là cô muốn tự nhủ rằng bản thân đang rất ổn. Lý do mới nực cười làm sao. Cô ra khỏi phòng vệ sinh, không khí bên ngoài dường như không đến nỗi quá ngột ngạt. Cô khẽ nhéo cánh tay mình, cảm giác đau sẽ giúp cô tỉnh táo hơn. Dạ dày như thể có một lỗ hổng lớn, nóng lạnh luân phiên chảy qua. Giả vờ không đau nhưng bước chân lại không vững. Chỉ là tự lừa dối bản thân mà thôi. Gặp mấy đồng nghiệp đang tụ tập nói chuyện, cô bèn chào hỏi họ. Số chị đúng là sướng thật đấy. Tiếp vài ly rượu đã nhận được bao nhiêu tiền va rồi. Tiểu Lợi lắc đầu than thở. Nghe nói hôm nay sếp Phương rất hài lòng về chị, còn va thêm cho chị 10%. Trước thái độ thăm dò của đối phương, Lê Họa chỉ cười. Dù có đúng thế thật thì em cũng nên biết chị đã phải đánh đổi bằng việc bào mọn dạ dày của mình. Làm việc gì cũng cần phải trả giá, đâu có chuyện được hưởng lợi một cách dễ dàng. Lê Họa, sao cô vẫn còn ở đây? Ai đó gọi tên cô. Gì thế? Có người tìm cô đợi nãy giờ rồi. Lê Họa gật đầu, không giấu được vẻ khó chịu trên mặt vì bị ngăn cản về nhà nghỉ ngơi. Đối phương hẹn gặp cô trong phòng VIP, chứng tỏ người này có thân phận không hề đơn giản. Đầu óc cô bây giờ chỉ là một mớ bòng bong, thật sự không muốn suy đoán xem đối phương là ai, gặp cô để làm gì. Mở cửa ra, Lê Họa ngây người, ngỡ mình vào nhầm phòng. Bên trong là một đôi vợ chồng cao tuổi. Cô không nhớ nổi mình có quen họ hay không. Xin hỏi hai vị tìm tôi? Cô ngờ vực hỏi, trong lòng đã đoán ra 8-9 phần. Đôi vợ chồng quan sát cô giây lát, người phụ nữ lên tiếng. Chào cô Lê, mời ngồi. Bầu không khí thật nặng nề. Lê Họa muốn cười nhưng không thể nào nhếch môi được. Nếu không phải hôm nay, không phải giờ phút này, có lẽ biểu hiện của cô sẽ không tệ đến vậy. Huống hồ dạ dày vẫn đang quặn thắt, đúng là xui xẻo. Chúng tôi là bố mẹ của Trác Dực Đình. Ông Trác mở lời. Cháu chào hai bác. Lê Họa máy móc đáp. Bà Trác nhìn cô tay ôm bụng, trong mắt không có lấy một chút cảm thông. Phụ nữ dấn thân vào cái nghề này mà vẫn tưởng mình trong sạch, vừa than vãn bị người khác khinh bỉ, vừa mượn cớ gia cảnh nghèo khó. Chẳng qua là vì sợ vất vả, không muốn kiếm tiền bằng đôi tay mình. Có viện đủ lý do cũng không xóa sạch được cái dơ dáy ấy. Không khỏe sao? Bà Trác chau mày hất cằm, điệu bộ đầy vẻ khinh miệt. Xem ra hôm nay cô uống nhiều lắm, nhưng đó là công việc, chắc cô cũng quen rồi. Đừng tưởng làm bộ khổ sở thì sẽ nhận được sự cảm thông của người khác. Phụ nữ bây giờ lắm thủ đoạn, chẳng trách con trai bà lại mê muội đến vậy. Bác nói đúng ạ, đây đúng là công việc của cháu. Cô bỏ tay ra khỏi bụng, cảm giác khó thở càng thêm rõ rệt. Cô mím môi nói. Không biết hôm nay hai bác tới tìm cháu có việc gì? Ông Trác vẫn chỉ lặng lặng quan sát Lê Họa. Những việc này cứ để phụ nữ nói chuyện thì thích hợp hơn. Cô không biết hay giả vờ không biết? Bà Trác nhếch môi cười khẩy. Thời buổi này không thiếu những chuyện như thế. Một cô nàng lọ lem luôn gặp phải một bà mẹ chồng ác độc. Bà ta sẽ nhét nắm tiền vào tay cô và nói. Chẳng phải cô bám lấy con trai tôi vì tiền ư? Cầm lấy rồi cút ra xa. Trước đây Lê Họa đã từng chứng kiến những tình cảnh tương tự. Khi ấy cô chỉ cảm thấy nực cười. Thật không ngờ chuyện này lại xảy ra với mình. Cháu quá ngốc nên không nghĩ ra. Cô mỉm cười đáp. Bà Trác cau mày, giọng đanh lại. Tránh xa con trai tôi, cô không xứng với nó. Lê Họa nhìn bà ta. Bác ạ, bác tìm nhầm người rồi. Mấy câu kia bác nên nói với con trai bác thì đúng hơn. Rằng anh ấy có mắt như mù mới để ý tới loại con gái như cháu. Vẫn còn tự biết thân biết phận đấy. Con gái tử tế ai lại suốt ngày ở đây.
Gia cảnh nhà cô đâu đến nỗi nào mà phải làm nghề này. Ai cũng có lòng tự trọng, nếu ngay cả tự trọng mà cô cũng không có. Bà Trác ngừng lại giây lát. Làm người không thể chọn sai đường. Cô chọn con đường này không ai ý kiến gì. Nhưng giờ dính dáng tới con trai tôi, nó chẳng những muốn cưới cô mà còn ép chúng tôi chấp nhận cô. Dù cô dùng thủ đoạn gì để dụ dỗ con trai tôi, cô cũng không thể qua được cửa chúng tôi đâu. Nếu thật lòng với con trai tôi thì đừng làm hỏng cuộc đời nó. Còn nếu cô vì tiền... Bà Trác ngừng lại, nhìn sắc mặt Lê Họa. Cô cười. Đương nhiên là cháu thích tiền rồi ạ. Thành thật mà nói, nếu Trác Dực Đình không phải là công tử nhà giàu, cô đã chẳng để mắt tới anh. Cô vốn là một người rất thực tế. Bà Trác hừ lạnh, vẻ mặt ra điều biết ngay mà. Ông Trác cũng sa sầm mặt lại, hận một nỗi không thể kéo thằng con trai trời đánh của mình đến đây để xem đứa con gái này là hạng người nào. Ông lập tức lấy ra một tờ séc, nóng lòng muốn giải quyết nhanh gọn mớ rắc rối này. Chỉ cần Lê Họa nhận tiền, nghĩa là chứng tỏ cô ta đồng ý rời khỏi con trai ông. Giao dịch hoàn tất. Dù Lê Họa có đổi ý thì Trác Dực Đình cũng đã biết được con người cô ta sẽ không tiếp tục mê muội như bây giờ nữa. Tấm séc bị ném xuống chân Lê Họa. Cô trầm mặc giây lát, cơ thể đau đến cứng đờ. Thật hay, bao nhiêu chuyện xui xẻo đều kéo đến cùng một lúc. Cô cúi xuống nhặt tấm séc, nhìn ông bà Trác và nói: trong mắt hai bác, con trai mình chỉ đáng giá ngần này thôi sao? Cô khẽ cười, dùng thái độ khinh bỉ mà xé tấm séc, sau đó ném vào thùng rác. Chỉ thế này mà cũng muốn mua chuộc cháu ư? Cô nhớn mày nói. Làm người đừng có tham lam quá. Bà Trác giận dữ. Cô muốn bao nhiêu? Lê Họa ngạc nhiên. Giờ đến lượt cô được ra giá ư? Cô bắt chéo chân, điệu bộ vênh váo. Để cháu nghĩ đã. Cô... Bà Trác bặm môi nhìn Lê Họa như thể cô là một con quái vật. Ông Trác vẫn giữ được bình tĩnh, ngồi yên chưa lên tiếng. Lê Họa quan sát họ bằng ánh mắt khinh bỉ mà họ nhìn cô. Điều này khiến ông bà Trác càng thêm phẫn nộ. Cô cau mày như thể đang toan tính điều gì đó. Dù sao cô cũng đang không thoải mái, chẳng cần để ý người khác có thoải mái hay không. Nếu không có gì thay đổi thì Trác Dực Đình sẽ trở thành người thừa kế Trác Thị đúng chứ? Cô hỏi như tự nhủ với chính mình. Hay là hai bác giao cả Trác Thị cho cháu đi? Lúc này ông Trác không thể nhẫn nhịn thêm được nữa, mở miệng nói. Đừng có ăn nói hàm hồ. Không được phải không? Lê Họa cười. Hai bác đừng khiến cháu hiểu lầm rằng yêu cầu nào của cháu cũng được hai bác đáp ứng. Bà Trác giận sôi máu. Sao lại có loại phụ nữ vô liêm sỉ như cô? Trước khi hỏi câu này, bác hãy về hỏi con trai bác xem thích cháu vì điều gì. Bác mắng cháu như vậy, chẳng khác nào mắng con trai mình có mắt như mù. Cháu không hề bận tâm đâu. Bà Trác đứng bật dậy, ông Trác vội giữ tay bà, quắc mắt nhìn Lê Họa. Đối với kẻ vô lại này không cần phải nhiều lời. Lê Họa ngồi yên, dáng vẻ nhàn nhã. Hai bác đi cẩn thận, cháu cũng lo hai bác tức giận quá ngã bệnh thì cháu lại phải chịu tội. Bây giờ nhiều kiểu cố tình ngã lắm, tầng lớp dân thường như cháu không đủ sức chi trả viện phí đâu. Nhưng phí chỗ ngồi ở đây cháu sẽ trả, dù sao cháu cũng là phận con cháu. Mãi đến khi ông bà Trác rời khỏi cửa, Lê Họa mới vứt điếu thuốc trong tay đi, ho sặc sụa. Cô đứng dậy, suýt nữa té ngã, vội vàng chống tay vào ghế. Đi được vài bước cô cảm nhận rõ chất lỏng đang cuồn cuộn trong bụng mình. Ông trời quả thật không muốn cô được sống yên ổn, dù chỉ một giây. Chẳng cần soi gương cô cũng biết, lúc này sắc mặt của mình rất tệ. Cô loạng choạng rời khỏi ở La Mo, chỉ mong mau chóng về đến nhà trước khi mình chính thức ngã quỵ. Cô thật sự rất ghét tình trạng lúc này. Bụng đau dữ dội, cô không chịu được, phải vịn vào thân cây gần đó mà nôn. Nôn đến khi bụng rỗng tuếch, miệng đắng ngắt.
đang cầm khăn giấy lau. Mặt đất phía trước bỗng xuất hiện một bóng người. Cô lập tức quay đầu. Lộ Thiếu Hành đang lạnh lùng nhìn cô. Cô thật có bản lĩnh đấy. Anh cất lời khen ngợi. Trước giờ tôi chưa từng thấy họ tức giận như thế. Họ mất công đợi cô lâu đến vậy, mà lại nhận được món quà ra mắt lớn quá. Chắc cả đời này cũng không quên nổi. Dứt lời anh quay đầu đi về phía tài xế, vừa đánh xe ra khỏi bãi. Lê Họa ngơ ngác nhìn theo, bàn tay nắm chặt. Lộ Thiếu Hành biết rõ ông bà Trác đang ở đây, nhưng vẫn cố tình ép cô uống nhiều rượu, chẳng qua là muốn để họ trông thấy bộ dạng khó coi của cô. Trò tiêu khiển của những kẻ lắm tiền chính là coi người khác như quân cờ để họ có thể tùy ý sắp đặt vào vị trí họ muốn. Cô đã bất cẩn để Lộ Thiếu Hành đắc ý lần này. Miệng mỗi lúc một đắng chát. Một linh hồn cô độc quả thật đáng xấu hổ. Vừa muốn nhận lấy sự ấm áp của người khác, nhưng lại không muốn nỗ lực, không muốn đánh đổi. Lê Họa cả đêm không ngủ được, đầu đau như muốn nổ tung. Đã vậy lại đang trong thời kỳ kinh nguyệt. Cô vùi mình trong chăn, mắt nhắm nghiền. Chỉ muốn cứ thế mê sảng đến tận hôm sau. Cô mộng mị một giấc dài. Vô vàn chuyện thật và ảo hỗn độn xuất hiện trong đầu. Cho đến khi mở mắt trời đã sáng rõ. Cô chỉ là một người bình thường, cũng có những suy nghĩ riêng. Cô tin tưởng trên đời này thật sự tồn tại quy luật nhân quả. Tất cả những việc bản thân đã làm, dù bí mật đến mấy rồi cũng sẽ bị phát hiện. Bởi vậy, trước giờ cô không bao giờ làm những việc mà mọi người coi là xấu xa. Bao nhiêu năm qua, hóa ra cô đã sớm thay đổi, chẳng còn đơn thuần như khi còn nhỏ nữa. Cô từng nghĩ con gái không nên hút thuốc uống rượu, nhưng giờ cô đã giỏi những thứ đó lắm rồi. Tưởng tượng và hiện thực vĩnh viễn khác xa nhau. Dù mệt mỏi thì vẫn phải rời giường nấu cơm giặt giũ. Hồi nhỏ mỗi lần cô đến kỳ kinh nguyệt, bà ngoại đều không cho cô đụng vào nước lạnh. Sau khi bà qua đời, chẳng còn ai nhắc nhở cô những điều kiêng kỵ ấy nữa. Lê Họa thẫn thờ nghe âm thanh của máy giặt. Cứ cảm thấy mình đã đánh mất thứ gì đó nhưng không thể nhớ nổi. Cô chợt thấy ngực đau nhói. Ở một mình nên nhiều lúc chẳng muốn chăm chút bản thân, chẳng muốn nấu ăn. Sau nhiều lần Tô Tự vứt mì gói lung tung, cô chẳng còn nhớ phải đi mua thêm, đành làm chút đồ ăn đơn giản cho qua bữa. Không rõ hiện giờ Tô Tự có ổn không nữa. Cách hai người chơi với nhau khá đặc biệt, thông thường rất hiếm khi liên lạc. Bản thân cô cũng chẳng muốn nhận được điện thoại của Tô Tự. Mỗi lần có điện thoại là y như rằng có chuyện không hay xảy ra. Khi tiếng chuông báo vang lên lần thứ tư, Lê Họa mới giận mình buông chiếc thìa xuống, liếc nhìn điện thoại. Cái tên Trác Dực Đình nhấp nháy trên màn hình đen sẫm, nổi bật như thể độc chiếm bầu trời đêm, một sự tồn tại không thể bị phớt lờ. Do dự giây lát, Lê Họa quyết định nhận cuộc gọi điện thoại này. Em đang ở đâu? Giọng nói của Trác Dực Đình vang lên rõ mồn một bên tai. Ở nhà. Xuống đây. Lê Họa còn chưa kịp nghĩ ra lý do gì để từ chối thì đối phương đã cúp máy. Nhìn mấy đĩa thức ăn trên bàn, cô ngán ngẩm mang bát đũa vào bếp, cất đồ ăn vào tủ lạnh, sau đó chậm chạp rời khỏi phòng. Đứng trong thang máy, cô nhìn hình ảnh mình trong gương, thầm tự nhủ. Lê Họa, mày đã 24 tuổi rồi, không còn là trẻ con nữa. Đừng cố theo đuổi những thứ không thuộc về mình. Nghĩ như vậy khiến lòng cô dễ chịu phần nào. Không nên mơ mộng tới những điều hão huyền. Đối với bản thân mình, đối với mọi người đều tốt. Lê Họa xuống tới nơi, vừa ngẩng đầu đã trông thấy Trác Dực Đình đứng tựa người bên chiếc ben. Dáng người anh dong dỏng cao, phong thái tự do tự tại. Trông anh như vậy rất giống một bức tranh đẹp. Cô thầm cười, nhạo bản thân. Cô nào có tư cách gì mà đánh giá hay phán xét kẻ khác? Thân thể của cô sao có thể sánh được với người ta chứ? Anh ấy là lựa chọn tốt nhất để lấy làm chồng. Cô nên giữ chặt mới phải. Anh đợi em lâu chưa?
Lê Họa đi đến trước mặt Trác Dực Đình. Anh chăm chú nhìn cô hồi lâu mới dịu dàng đưa tay lên vuốt tóc cô. Cũng chưa lâu lắm. Cô ngẩng đầu nhìn anh. Hôm nay anh không đi làm à? Không. Đôi mắt anh sáng long lanh. Đôi khi người ta không thể nói rõ vì sao lại bị thu hút bởi một cô gái. Nhưng anh thì biết cô chính là người mà anh đã đợi từ lâu. Anh không có những tin đồn trăng hoa. Anh không có những tin đồn trăng hoa, lại là người có trách nhiệm. Cô không biết tại sao trong thâm tâm mình lại có rào cản đối với anh. Lê Họa, mày chẳng phải thiên kim tiểu thư, cần phải biết rõ thân phận và địa vị của mình. Lên nhà ngồi một lát nhé. Cô vừa dứt lời, cả hai đều không khỏi sửng sốt. Bản thân cô ngạc nhiên vì rốt cuộc mình cũng chịu thỏa hiệp. Còn Trác Dực Đình ngạc nhiên bởi đây là lần đầu tiên cô mời anh lên nhà. Được. Lê Họa đi đằng trước, Trác Dực Đình bước theo sau. Em ở một mình. Cô đột nhiên mở miệng. Bố mẹ em ly hôn lâu lắm rồi. Đã là chuyện nhiều năm về trước, bây giờ nhắc lại cũng không còn cảm thấy đau lòng nữa. Có lần cô xem chương trình truyền hình Father Winward, khi được hỏi bố mẹ đã ly hôn hay chưa, cô gái trong chương trình mỉm cười nói bố mẹ mình không còn chung sống với nhau nữa. Lần đầu tiên Lê Họa biết, nhìn người khác cười vui vẻ, bản thân cũng có thể đau khổ đến vậy. Trác Dực Đình bước theo cô vào nhà, khẽ đặt bàn tay lên vai cô. Trác Dực Đình bước theo cô vào thang máy, khẽ đặt bàn tay lên vai cô. Anh cảm thấy mừng vì rốt cuộc cô đã chịu mở lòng ra với mình để tâm sự những chuyện riêng tư. Khoảng cách giữa hai người cơ hồ được rút ngắn. Chỉ cần anh đưa tay ra là có thể chạm đến thế giới của cô. Nhà em hơi bừa bộn đấy, anh đừng chê nhé. Lê Họa nói khi vừa ra khỏi thang máy. Trác Dực Đình vẫn thản nhiên đi theo cô, chẳng nghĩ gì nhiều. Anh không quá để tâm đến việc nơi ở của cô ra sao. Hiện tại trong lòng anh chỉ âm ỉ một niềm thỏa mãn. Căn hộ của cô không lớn, vừa đủ với một cô nàng độc thân. Đồ đạc bài trí khá ngăn nắp và toát lên phong cách nữ tính. Anh uống gì? Lê Họa có phần gượng gạo, không biết nói gì để xua tan bầu không khí kỳ lạ này. Gì cũng được. Cô rót một cốc nước đặt lên bàn trà. Ở một mình không sợ à? Trác Dực Đình nhìn cô đầy yêu thương. Anh có thể cảm nhận được nỗi cô đơn đang hiện hữu trong căn phòng nhỏ bé này. Tivi, tủ lạnh, điều hòa, cái gì cần có đều có, nhưng lại thiếu đi sự ấm áp. Lê Họa ngồi xuống ghế, cố gắng tỏ ra mình đang rất ổn. Trước kia đi ngủ em luôn phải bật đèn, cứ cảm thấy trên giường có thứ gì đang ngồi nhìn mình. Giờ thì hết rồi, đi làm về là lăn ra ngủ như chết, chẳng còn tâm trí đâu mà nghĩ ngợi linh tinh nữa. Nhớ lại hồi đó cũng thấy thú vị. Trác Dực Đình nhìn cô, ánh mắt chan chứa sự chân thành. Để anh chăm sóc em, để anh làm ngọn đèn thắp sáng cho em được không? Cô có phần căng thẳng cúi đầu nói. Bố mẹ anh đã tìm gặp em. Thần sắc của cô lúc này thật sự rất tệ. Đáng ra cô không nên như thế. Lăn lộn với cuộc đời bấy lâu nay đã giúp cô trưởng thành hơn nhiều. Chẳng còn là cô gái mềm yếu như trước kia nữa. Tại sao cô lại không thể kiềm chế được cảm xúc của mình? Anh biết. Ánh mắt của Trác Dực Đình trở nên xa xăm. Chắc chắn bố mẹ đã nói những điều khiến em buồn. Bản thân em cũng nói với hai bác những câu rất khó nghe. Nói điều này ra, Lê Họa chợt cảm thấy mình thật giả tạo. Chẳng khác nào những nhân vật nữ phụ xấu xa trong tiểu thuyết luôn tỏ ra ấm ức trước mặt nam chính. Em hiểu suy nghĩ của hai bác mà, thật đấy. Em không cần lo lắng về chuyện này, anh sẽ giải quyết ổn thỏa. Em chỉ cần yên tâm ở bên anh là đủ. Trác Dực Đình có chút bất an, luôn phải tự trấn tĩnh bản thân, tim đập thình thịch. Được không? Vào khoảnh khắc cô gật đầu đồng ý, nụ cười rốt cuộc cũng bừng sáng trên gương mặt anh.